chào đón tất cả các bạn đến với lễ hội hoa tulip. Lễ hội thường được tổ chức mỗi năm một lần tại thành phố Ottawa, thủ đô của Canada vào mùa xuân. Đáng tiếc năm nay vì giới hạn của Covid, chúng ta không được dịp để mà đến lễ hội trực tiếp xem hoa. Nhưng mà không sao, trước đó Xuân Uyên đã có dịp đến lễ hội và ghi nhận lại trực tiếp một số hình ảnh sống động cùng với một số hình ảnh thu thập được của ban biên tập sẽ được chia sẻ với các bạn ngay sau đây. Các bạn thân mến, hoa tulip còn được gọi bằng một cái tên rất là dễ thương là uất kim hương. Bắt nguồn từ một loài hoa dại ở Trung Đông, hoa tulip đã được đưa vào châu Âu và Hà Lan vào thế kỷ thứ 16. Và các bạn có biết, đã có một thời gian trong lịch sử, trên thị trường chứng khoán đã xảy ra một sự kiện mà Uyên gọi là độc lạ. Sự kiện đó có cái tên là hội chứng hoa tulip. Vì sao? Ở thời điểm đó, tự nhiên giá cả của những củ hoa tulip lên đến chóng mặt. Có những chủng loại hoa khi mà mang bán ra thì cái giá còn cao hơn là giá của một căn nhà ở Amsterdam. Và thậm chí những người trong giới thượng lưu ở thời điểm đó, họ đã dùng hoa tulip để phô trương thân thế của mình và làm tiêu chuẩn để đánh giá cho địa vị xã hội của mình dựa vào tổng số củ hoa tulip mà họ chiếm hữu được trong tay. Nói về nét đẹp của hoa, thân hoa, cánh hoa vừa nhung vừa lụa nhưng rất là mềm mại. Dáng hoa mảnh khảnh nhưng không hề yếu ớt. Nguyên một nhánh hoa toát lên một vẻ đẹp quý phái và cao sang nhưng cực kỳ tao nhã. Chúng ta đã từng yêu mến hoa tulip nhiều năm, mang về nhà trồng, mua về nhà trưng. Thậm chí vượt đường xá xa xôi đến thành phố thủ đô để được ngắm hoa vào những ngày lễ hội. Nhưng có bao giờ mình tự hỏi, cái bông này từ đâu ra? Canada làm sao có được hoa này? Có từ bao giờ? Những màu sắc khác nhau, những dáng hoa khác nhau có ý nghĩa gì chăng? Núp sau lưng những cành hoa này có câu chuyện gì đặc biệt không? Thì ngay bây giờ, mời quý vị cùng Xuân Uyên chính thức bước vào thế giới của hoa tulip và cùng nhau nghe một câu chuyện. Một câu chuyện đã làm nên lịch sử vô cùng đặc biệt và có 102 của Canada. Xin mời. Bắt nguồn từ một loài hoa dại ở Trung Đông, hoa tulip hay còn gọi là uất kim hương đã được mang vào Hà Lan và châu Âu vào thế kỷ thứ 16. Nhiều năm qua, Hà Lan còn được gọi là cửa hàng hoa thế giới, nổi tiếng về hoa tulip và một số loài hoa khác. Hà Lan trồng và xuất khẩu tulip với một số lượng đáng kể và tổ chức nhiều lễ hội trên khắp miền đất nước vào mùa xuân. Một trong những vườn hoa lớn nhất thế giới là vườn Kokonov tại thị trấn Lycée, mỗi năm trồng đến khoảng 7 triệu củ hoa. Bên đây bờ đại Tây Dương, thủ đô Canada rực rỡ với muôn màu muôn sắc của hoa tulip vào mỗi tháng 5. Lễ hội hoa tulip của Canada được tổ chức hàng năm tại thành phố Ottawa nhằm để tưởng niệm sự anh dũng và hy sinh của Canada, đánh dấu một giai đoạn lịch sử đưa đến tình hữu nghị có 102 giữa hai quốc gia Canada và Hà Lan vào thời kỳ đen tối nhất của Đệ nhị Thế chiến. Ngày 10 tháng 5 năm 1940, Đức tấn công Hà Lan và nhanh chóng kết thúc trận chiến với cuộc oanh tạc thảm khốc, biến Rotterdam, một thành phố đầy di tích lịch sử, thành đống gạch vụn. Đức đã đe dọa sẽ hủy diệt tất cả các thành phố khác và Hà Lan vì để tránh các thành phố khác của mình phải chịu số phận tương tự như Rotterdam, đành phải đầu hàng. Trong suốt 5 năm tiếp theo đó, người dân Hà Lan đã sống rất khốn khổ khi đất nước rơi vào tay Đức Quốc xã. Phụ nữ và trẻ em Hà Lan phải tự tìm cho mình từng miếng ăn và than để sưởi ấm, trong lúc những người đàn ông bị buộc phải lao động nô lệ trong các trang trại và nhà máy của Đức. Rất nhiều người dân đã chết vì đói, nhiều nhất là trong mùa đông 1944 đến 1945. Mùa đông đó được mang tên mùa đông đói khát. Và đất nước Canada thuộc khối Commonwealth đã theo Anh vào trận chiến. Để tránh bị Đức Quốc xã bắt giữ, nữ hoàng Wilhelmina
quốc vương của Hà Lan đã cầu cứu Canada cho công chúa Juliana cùng 2 con gái được tị nạn tại Canada. Vào tháng 6 năm 1940, công chúa Juliana của Hà Lan cùng các thành viên khác của gia đình hoàng gia đã đến Ottawa. Ngày 19 tháng 1 năm 1943, công chúa Hà Lan Juliana hạ sinh được một bé gái tại bệnh viện Ottawa Civic. Điều mà đáng nói ở đây là điều gì? Theo luật của đất nước Hà Lan, nếu như công chúa muốn được lên ngôi thì bắt buộc phải giữ quốc tịch Hà Lan. Nhưng mà công chúa sắp chào đời tại đất nước Canada thì phải làm sao đây? Không sao hết, chính phủ Canada rất là chịu chơi. Trước khi em bé chào đời, chính phủ Canada đã chuẩn bị sẵn một văn bản tuyên bố khu vực hộ sinh của Civic Hospital, nơi mà em bé sắp chào đời, tạm thời không thuộc bộ phận Canada. Nhờ vậy, khi tiểu công chúa chào đời, tuy rằng tại đất nước Canada nhưng vẫn giữ được quốc tịch Hà Lan để sau này lên ngôi. Xuân Nguyên đang đứng trước tòa quốc hội của thủ đô Canada khi mà công chúa Margaret được ra đời. Thì đây là lần đầu tiên mà cũng là lần duy nhất mà lá cờ của một quốc gia khác được tung bay trên đỉnh tháp hòa bình của thủ đô Canada. Đây là nhà thờ mà công chúa Juliana của Hà Lan trong lúc tị nạn ở Canada đã bế con của mình, đứa con được sinh ra ở Ottawa, và 2 đứa con lớn của mình đến đây để dự lễ mỗi tuần. Đây là nhà thờ St. Andrew nằm trên đường Kent ở Ottawa. Trong trận chiến để giải phóng Hà Lan, rất nhiều binh sĩ Canada đã hy sinh hoặc bị thương. Vào ngày 5 tháng 5 năm 1945, tất cả các lực lượng của Đức tại Hà Lan đã đầu hàng Canada. Và kể từ đó, ngày 5 tháng 5 trở thành ngày quan trọng của Hà Lan, được gọi là ngày giải phóng. Rồi sau đó các bạn có biết là khi Juliana, công chúa của Hà Lan trở về Hà Lan, bà đã gửi tặng cho Canada 100.000 củ hoa tulip đầu tiên. Và kể từ đó chúng ta có lễ hội hoa tulip. Nhưng mà ngày nay thì Hội đồng Ban Quản lý Cây Xanh của thành phố thủ đô đã kế hoạch, quy hoạch và đang trồng cả triệu củ hoa tulip. Cho nên là mỗi mùa xuân vào tháng 5, chúng ta sẽ thấy được hàng triệu đóa hoa tulip nở rộ tại thành phố thủ đô Ottawa của Canada. Năm 1948, công chúa Juliana đã lên ngôi trở thành nữ vương của Hà Lan. Hàng năm, vẫn tiếp tục gửi tặng củ tulip đến Canada trong suốt triều đại của mình. Món quà từ Hà Lan đã gây ấn tượng rất lớn cho người dân Canada. Từ năm 1945 cho đến năm 1952, các giới truyền thông khắp đất nước đã phát hành rất nhiều hình ảnh rực rỡ muôn màu muôn sắc của hoa tulip ở Ottawa, tạo nguồn cảm hứng cho nhiều sự kiện chào đón mùa hoa nở. Và để đáp lại sự say mê mà dân chúng dành cho hoa tulip, một nhiếp ảnh gia nổi tiếng đã đề nghị tổ chức lễ hội hoa tulip. Thế là thành phố Ottawa đã chính thức tổ chức lễ hội hoa tulip lần đầu tiên vào năm 1953, và người nhiếp ảnh gia đó tên là Malik Kash. Xuân Nguyên đang ngồi tại khu vườn được mang tên Malik Kash. Malik Kash là tên của một nhiếp ảnh gia nổi tiếng của vùng thủ đô Ottawa ở Canada. Ông chính là người đề nghị chính phủ Canada nên thành lập cái lễ hội tulip mỗi năm này, cho nên khu vườn này được mang tên của ông. Sau lưng của Xuân Uyên là bức tượng của người đàn ông cầm 2 cái nón, do chính công chúa Margaret đã đại diện cho đất nước Hà Lan để tặng cho chính phủ Canada vào năm 2002. Ở bên Hà Lan cũng có một cái bức tượng y như bức tượng này nè các bạn, tượng trưng cho tình hữu nghị của hai nước Canada và Hà Lan. Còn đây là khu Aberdeen Pavilion. Năm 2016, lần đầu tiên đã được dùng làm khu triển lãm bên trong. Hoa tulip cũng được triển lãm bên trong khu này nè các bạn. Có nhiều gian hàng từ các nước khác nhau tham gia. Họ bán những cái mặt hàng cũng rất là lạ. Các bạn có thể ghé tham quan mua sắm vì có những mặt hàng làm bằng thủ công rất là độc lạ hoặc là đẹp lạ đó, mua nơi khác không có. Uyên thấy có nhiều người có thể họ là những cái người thiết kế hoặc là chỉ là những người có khiếu về mặt mỹ thuật thôi. Họ làm ra những cái mặt hàng trang sức hoặc là những cái đồ trang trí xung quanh nhà cửa, dễ thương lắm. Sau này có dịp mọi người nhớ ghé tham quan và mua sắm nha.
Đây là căn nhà mà gia đình của công chúa Juliana trong lúc tị nạn tại Canada đã ở. Đây là căn nhà đầu tiên mà gia đình họ đã ở. Địa chỉ là 120 Lansdowne ở Ottawa. Xuân Yên đang đứng trước tư dinh mang địa chỉ 541 đường Acacia ở thành phố Ottawa. Đây là ngôi nhà thứ hai mà công chúa Juliana, sau khi hạ sanh được tiểu công chúa Margaret, đã dọn tới đây để ở. Và bây giờ, ngôi nhà này đã được chính phủ Canada dành cho lãnh tụ của phe đối lập. Đây là ngôi trường có cái tên là Rockcliffe Public School. Đây là ngôi trường mà các tiểu công chúa đã đi học trong suốt thời gian lánh nạn tại Canada. Đây là giống hoa Canada 150, đánh dấu 150 năm ngày thành lập Confederation của Canada. Còn đây là giống hoa Canadian Liberator đã được công chúa Margaret giới thiệu vào Canada năm 2002, đánh dấu lễ hội hoa tulip lần thứ 50 để thể hiện sự biết ơn của những chiến sĩ Canada đã hy sinh giải phóng đất nước của họ. Cho nên lễ hội hoa tulip hay là Tulip Festival là để tưởng niệm và tôn vinh sự hy sinh anh dũng của Canada, đánh dấu một giai đoạn lịch sử về tình hữu nghị giữa hai nước Canada và Hà Lan. Bây giờ chúng ta hãy cùng cảm ơn người cố vấn nội dung cho chương trình hôm nay, anh Vincent Lê Hoàng Long. Cảm ơn anh đã cung cấp thông tin cho Xuân Uyên và cho phép Uyên được thể hiện thông tin theo phong cách của Uyên. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi phóng sự của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn ở một nơi khác với một câu chuyện khác nhé.